Xin chào tất cả các bạn từ đất nước Fiji xa xôi. Và tiếp tục hành trình của mình hôm nay ở châu Đại Dương thì mình sẽ đưa các bạn đến thăm một ngôi làng rất đặc trưng ở Fiji để xem cuộc sống người dân ở đây như thế nào. Đưa vào ngôi làng này cũng rất là ấn tượng rồi. Hai bên là hai hàng cây cọ trồng rất là đẹp mắt. Và các bạn có biết rằng người Fiji là một trong những người thân thiện và nổi tiếng nhất trên thế giới. Do vậy mà cái thủ tục chào đón khách là một trong thủ tục rất là quan trọng đối với họ. Họ chào đón bằng cách múa và hát. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào thăm ngôi làng này. Phong cảnh ở đây rất là đẹp, có một gì đó gợi nhớ Việt Nam về những cái dạng tre như này. Ở đây có rất nhiều tre và những cái vườn chuối. Người dân ở đây họ sống giữa thiên nhiên, xung quanh đây là bờ biển, đại dương và một thiên nhiên rất là hùng vĩ, hoang sơ, có phần hoang sơ nữa. Thiên nhiên, gió biển mát rượi, một sự kết hợp rất là tuyệt vời. Xung quanh đây còn có những cái cây phượng, những rặng phượng thì đúng hơn. Rất là đẹp mắt. Cái dụng cụ mà chúng ta đang nhìn thấy đây là một cái loại trống mà người dân Fiji ngày xưa sử dụng để liên lạc giữa các làng với nhau khi mà cần gọi ai đó từ ngôi làng kia, thì họ gõ trống để có thể thông báo cho người kia rằng mình đang cần và mình muốn nói chuyện hay là muốn gặp họ. Cái ngôi nhà rất cao này và chiều cao của ngôi nhà này có thể lên tới hơn 30 mét. Là ngôi nhà không phải người dân Fiji sử dụng để làm nhà ở ngày xưa, mà là nơi diễn ra những cái lễ hội, những cái nghi thức về tôn giáo. Và trong này bây giờ là không còn ai ở nữa. Đa số người dân Fiji theo đạo Công giáo, do vậy mà ngôi nhà này bây giờ người ta không sử dụng nữa. Và họ vẫn còn giữ để coi như là một cái kỷ vật của quá khứ. Trong đây họ vẫn còn treo những bức ảnh của thời ngày xưa. Ví dụ đây là ảnh của những thầy tu. Đây là cái dụng cụ giống một cái bát của thầy tu ngày xưa sử dụng để làm các nghi thức. Và theo lời kể của người dân ở đây, trong đây cũng đã từng diễn ra những nghi thức để giết người. Họ mang kẻ thù tới đây để giết thịt rồi làm lễ cống hiến, sau đó là ăn. Nhiều khi họ còn chôn thi thể của những kẻ thù mà đã bị giết ấy vào 4 góc tường. Còn cái tấm này bên dưới là có con sò tạo âm thanh rất là thú vị. Là cái giống như một dạng bùa được treo từ nóc nhà kéo xuống gần dưới tận nền nhà. Đây là một hình thức liên lạc giữa thầy tu và các vị chúa. Và họ quan niệm rằng cái tấm này càng cao ấy, thì là cái tiếng nói của thầy tu càng được nghe, càng được thấu hiểu hơn bởi những chúa trời. Còn đây là ngôi nhà của trưởng làng. Ngôi nhà này bao rộng được xây cao hơn so với các ngôi nhà khác của người dân bình thường để tỏ cái sự tôn kính và cái vị thế của người trưởng bản. Không phải ai cũng tự tiện được phép vào đây.
Muốn vào ngôi làng của trưởng làng này, bạn phải hỏi ý kiến và có được sự đồng ý của người trưởng bản thì bạn mới được phép vào. Và trước khi vào thì phải bỏ mũ và cởi dép, cởi giày ra. Ngôi nhà này được xây bằng kiến trúc cũng khá là cầu kỳ và đẹp nữa. Và những thanh gỗ rất là chắc chắn. Vị trưởng làng thì vẫn rất còn trẻ, ngồi một tư thế rất là trang trọng. Hai bên là một cái dạng như dạng quyền trượng. Trưởng làng có nhiệm vụ giải quyết tất cả công việc diễn ra trong làng. Khi người dân có vấn đề gì thì có thể đến đây trình báo. Còn đây là khu bếp của người dân ở ngôi làng này. Bếp họ sẽ làm ở nơi riêng biệt chứ không làm ở bên trong ngôi nhà như các bộ lạc khác. Để treo một cái dạng như dạng đèn để tạo ra ánh sáng vào buổi tối chăng, hay cũng có vẻ như là đúng như vậy. Trông cũng khá đơn giản thôi, và cái dụng cụ để nấu chín đồ ăn chủ yếu là bằng gỗ, và xung quanh đây chỉ là toàn thiên nhiên, vì gỗ chắc là một thứ gì đó mà không thiếu. Còn bên cạnh mới là nhà ở của người dân, và bây giờ chúng ta sẽ vào xem, khám phá xem bên trong nội thất là như thế nào. Chung là cũng rất là đơn giản, không có gì. Họ chỉ là có những cái tấm thảm, tấm chiếu trải lên sau đó ngủ thôi. Nhưng mà kiến trúc ở đây làm cũng rất là cầu kỳ và chắc chắn, làm bằng những thanh gỗ, thanh tre. Thời ngày xưa thì người dân Fiji cũng như nhiều người dân trên các quốc gia khác đều không có lửa, không có bật lửa hay báo diêm cả. Chính vậy mà họ phải dùng cách thủ công để tạo ra lửa thì mới có thể tiếp tục sống cuộc sống được. Bây giờ chúng ta sẽ xem một cách tạo ra lửa của người dân Fiji trước kia. Cái dụng cụ người ta dùng là một cái que và một cái thân cây dừa đây, thân cây dừa, và thân cây dừa này điều kiện là phải thật khô thì mới có thể tạo ra lửa được. Họ sẽ dùng cái que đó rồi chà vào cái khía được khắc sẵn trên cây dừa, và phải rất là kiên nhẫn, một lúc sau thì lửa sẽ được tạo ra. So back in the days, no fire, no food. When they have a fire, they have to keep it alive. 24/7.
Thank you. Okay. You want to try? I want to try. Okay. Just work. À, rất là mệt và không thành công như bạn thấy đi, rất là mệt và rất là khó khăn rất nhiều so với mình tưởng tượng, cực kỳ khó khăn đấy. Các bạn thấy mình làm không thành công, mặc dù đã rất cố gắng rồi. Thanks, bro. Thank you. Thank you. This is Và đây là những dụng cụ mà người dân Fiji ngày xưa sử dụng trong chiến tranh, trong cuộc sống hàng ngày. Các bạn hãy nhìn thấy những cái dụng cụ này, phần lớn là làm nhằm vào mục đích cũng có một cái gì đó khá là man dợ. Tại vì những cái dụng cụ này được thiết kế chủ yếu để nhằm tiêu diệt kẻ thù. when a opponent lie on the ground, still sign of life on him, quickly tackle him and finish him off. It's this part. Press it on the neck. Push to choke and push to break. Say goodbye. Totokia. The Fijian word Totokia is said to be derived from without a penetrating by backing. So the widest of the greatest one is to kill by pushing the spike in front or at the back without smashing the whole skull bone. The skull eats it. Đây là cái dĩa mà những người thuộc bộ lạc ăn thịt người ngày xưa sử dụng để ăn thịt người. Then kill it, finish your first thing. Cây dừa đóng một vai trò rất quan trọng trong cuộc sống của người dân Fiji. Ví dụ, đây là nơi mà người dân Fiji chuyên sản xuất các dụng cụ làm từ dừa. Tất cả các bộ phận của cây dừa, từ rễ cây cho đến lá cây đều được sử dụng một cách tối đa để làm ra những sản phẩm, để tận dụng, làm ra các sản phẩm phục vụ cho cuộc sống thường ngày của người dân ở Fiji. Đây chúng ta thấy rất nhiều dao, rồi là bát, rồi là cả những cái dây, và thậm chí ở chúng ta còn thấy cả đũa làm bằng dừa nữa. Cho đến thời điểm bây giờ thì người dân Fiji vẫn sử dụng chiếu để ngủ. Công đoạn làm chiếu là một công đoạn khá là phức tạp và mất thời gian. Họ dùng lá của một cái loại cây giống như là một loại cây dứa, xong là bện, xong là đan, rồi làm qua rất nhiều bước để có thể có được một chiếc chiếu. Thông thường thì họ phải mất 3 tháng để làm ra cái chiếu này. Chiếu của người dân thông thường thì làm bằng cái lá mà mình vừa giới thiệu cho các bạn. Còn chiếu của trường làng thì làm bằng một loại cỏ rất là đặc biệt, hiếm có, và sờ thì nó cũng mềm và nhẵn nhụi hơn. Và đương nhiên bây giờ mình sẽ tò mò, sẽ thử uống xem cái này nó như thế nào. Đây là một cái loại nước, đây cái loại trong cái màu nó rất là đục, không có gì giống rượu cả, và uống xong thì không có một chút gì cồn trong người, mà khi uống xong thì cảm thấy là có gì đó tê tê trong lưỡi, nhưng mà khá là thú vị. Chắc là phải uống nhiều lắm thì mới say được. Hola. Cho bạn xem một lần nữa cái loại nước uống cava này, màu vàng vàng đục đục. Cái thức uống này người ta uống hàng ngày, thứ rất phổ biến như là nước. Họ uống có vẻ Belum mata ni Vanua.
Bula. Các bạn thấy họ uống rất là nhiệt tình, và trước khi uống thì họ phải mời. Hello.
Và như vậy là chúng ta vừa đi thăm một ngôi làng rất điển hình ở Fiji. Có một điều rất là đáng tiếc là đây là ngôi làng duy nhất mà người dân vẫn còn sống trong những ngôi nhà tên là Bure, ngôi nhà truyền thống kiểu này. Xã hội bây giờ càng hiện đại hơn và ở Fiji cũng không phải là ngoại lệ. Và những người dân bây giờ đang thay những ngôi nhà truyền thống đó bằng ngôi nhà rất là khang trang và hiện đại hơn. Và hy vọng là các bạn thích video vừa rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong trải nghiệm tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại từ Fiji.